Cả bản Deluxe và Luxury thì đều chưa có cái loa trung tâm này anh em ạ. Anh em có thể lắp bổ sung thêm một con loa trung tâm vào cái vị trí này. Với cái âm ly của bản Deluxe và Luxury thì nó chưa có kênh tín hiệu cho loa trung tâm anh em nhé. Nên là anh em lắp loa trung tâm vào đây thì anh em phải nhờ tín hiệu từ một kênh khác. Đây là cái phương án nâng cấp âm thanh mà có cái chi phí nó hợp lý nhất. Với cái tiêu chí là giữ lại cái hệ thống loa zin và chỉ cần nâng cấp thêm thì cái giải pháp mà anh em thêm một con loa trung tâm và một con loa sub đặt ở dưới gầm ghế thì là cái phương án mà được khá là nhiều anh em lựa chọn. Mời anh em thẩm ạ.